Bữa nay đi đâu mà xuất sang đẹp dữ chị? Đi ra cho mấy anh quay. Trời ơi. Rồi nhảy đi. Thì Minh Tăng bữa nay gặp lại anh với chị, hai người giới tính nam yêu nhau hả mọi người. Thì bây giờ cái bà gì chị? Bản tình cờ. Tình cờ ha. Tình cờ là lúc gặp anh đúng không? lúc gặp chồng ha. Nhảy luôn nha. Có mới đẹp. Tình yêu như tiếng hát cất cánh trong tim ta tình cờ. Tình yêu như gió say bóng dáng xuống nơi có ngờ. Phút bên vai kề vai, phút bên vai kề vai. Tình yêu như thế cứ đến đã hẹn bao giờ. Khoai thế chẳng tình yêu, khoai thế chẳng tình yêu, khoai thế chẳng dĩ sanh đôi. Tình yêu như tiếng cất cánh trong tim ta tình cờ. Tình yêu như gió say bóng dáng xuống nơi có ngờ. Phụng bên vai kề vai, phụng bên vai kề vai. Tình yêu như thế cứ đến đã hẹn bao giờ. Phải thế chẳng tình yêu, phải thế chẳng tình yêu, phải thế chẳng gì sẵn đôi. Trời ơi, ngừng hả? Liên khúc đi, chơi liên khúc đi. Chơi liên khúc luôn. Liên khúc đi. Hồi đó mình kêu luôn tô, mình cũng ca liên khúc rồi phải không? Hai chồng lại xưa gặp nhau quen nhau là đi dần nhặt cái cũng được. Trời ơi sao chê ông chồng hoài không buồn à. Chê ông chồng mới mốt ông có bà khác là tiêu đó. Ở đây anh ca bạn nha. Rồi. Ok. Ngồi kế chồng. Ngồi kế chồng. Ngồi vuốt ve chồng kìa. Trời ơi chấn động nhà tương rồi trời. Xin mời quý vị tiếp qua một nhạc phẩm trữ tình, nhạc phẩm chủ đề được mang tên nghèo. Anh phải ca lớn nha. Khi anh để máy gần lại hay gì đó, nó nghe cũng ca tiếng hơi nhỏ, tiếng không được lớn. Chị ngồi xuống kế ổng đi là nó bút mấy cái đó. Chị ngồi xuống ổng đi. Ngồi xuống. Là mấy cái máy nó sẽ hút. Chị ngồi xuống với ổng. Ổng ca mà. Chị ngồi đi, ngồi đó, nó hút cho hút vô ké thêm cho. Khi tôi sinh ra man được ngay bên con nhà nghèo, qua bao nhiêu năm không đổi thay lớn lên còn nghèo, luôn đi bên tôi với mối tình nghèo thân thích, công danh trên tay như cát bụi trên phố hè. Tôi chưa yêu ai hay chẳng ai thích yêu. Tôi không say mê hay tại tôi thiếu san màn đẹp. Tôi khôn tôi ngoan nhận vẫn nghèo nào ai biết. Khi trong tay tôi không có tiền bảo ai nghe. Xưa nay số nghèo là tôi thiếu. Số nghèo kéo leo làm sao cũng vẫn nghèo. Nghèo nhưng luôn vẫn vui tươi, luôn luôn hé môi cười, luôn luôn sẽ yêu đời. Khi tôi sinh ra mà anh được ngay tên con nhà nghèo, qua bao nhiêu năm không đổi thay lớn lên còn nghèo. Đêm đêm đôi mi mong giấc ngủ mời không đến. Tương lai đi xa tôi, số nghèo nghèo thương tôi. Đêm đêm đôi mi mong giấc ngủ mời không đến. Tương lai đi xa tôi, số nghèo nghèo thương tôi.
ca giống Trần Vũ quá ha. Nhìn lãng tử quá ha. Cái nón này anh mua ở đâu hả? Ông anh tặng ở Bến Tre, ông mua vậy ông tặng. Cái đợt mà anh chơi bằng công dây găng ha. Trời ơi. Ba cộng. Đợt người ta chơi bằng dây thép mà ông chơi bằng dây găng. Ba cộng còn ba cộng nữa. Bộ hai vợ chồng mà đợt như lắm sao mà đứt rồi. Tay nó mòn nó đứt, nó mòn dây đờn nó đứt chứ đâu phải tự nhiên mà đứt. Mòn ha. Chắc tại ông cũng làm quá. Kêu lô tô khi khúc còn như vậy. Kêu lô tô hả? Đây, kêu tô đi. Chồng kêu hả? Kêu đúng anh kêu. Đó là anh bán vé hả? Bán vé lô tô hay sao? Kêu luôn á. Kêu luôn hả? Kêu luôn. Bây giờ chồng kêu con, vợ kêu con đi. Dạ, các bác chị mình đã nghe qua là anh chị em và bà con các bác chị mình sẽ thưởng thức, em sẽ kêu vài câu lô tô cho anh chị nghe. Tại vì mình có đi lô tô đó, thành ra giờ kêu cho anh chị nghe ha. Anh chị mình ví dụ mà mình quen miệng rồi, anh chị mình sẽ tập trung vào ánh sáng chuẩn bị dò số. Ok. Dò số nha. Số gì đây, số gì đây, số gì đây, con số gì đây, số gì đây, con số gì đây, số gì đây, con số gì đây. Đàm la chàng đi với em, mình ở trong rừng, mình ở trong rừng, ta xây mộng tình yêu, ta xây mộng từ đây. 37, số gì đây, số gì đây, con số gì đây, số gì đây, con số gì đây. Lương Sơn Ba chúc anh đài, qua thiên lý, qua thiên mai. Anh là trai, gái là nàng, rồi anh đài không phải là trai. Ta ước nguyện ngày nay đêm nay, nhớ đêm nay, nhớ hoài hoài, rồi ăn tình nhớ thêm ngày mai. Ta ước nguyện ngày mai ra sao. 36, con 36, 36, 36, 36, số gì đây, số gì đây, con số gì đây. Cờ ra con mấy gì đây, mấy gì đây, con mấy gì đây. Cao cao bên cửa sổ, có hai người hôn nhau. Đường phố ơi, hãy im lặng, cho hai người hôn nhau. 26, 26, 26. Số gì đây, và miếng đất Tây Đô nhớ người em gái 18 tuổi đời. Hồng ơi em đẹp lắm, tóc trăm ngang dài. Hồng ơi em sống mãi muôn đời, em sống mãi muôn đời. Là 11 ơi, có 11 con, 11 con, 11 số cái là con mấy, con mấy gì đây, mấy gì đây, con mấy gì đây. Người từ ngang dầm dề mang nỗi sầu, hiệp cầu nguyên hàng đến mai sau. Gần chưa thay là tình vắng chuyện, thương chi cho lắm giờ cũng xa nhà. Còn 26, đấy chị kêu 26, 26, 26, số gì đây, số gì đây, con số gì đây. Số gì đây, con số gì đây, số gì đây, con số gì đây, số gì đây, con số gì đây. Tâm tình buổi chiều quân, đau lòng đến quân dường. Ơi xoắn xa nào, quảng trời, hỡi ơi câu phạt tình. Gọi tay ai, đến quân dương đáp đền, đến quân dương tôi đáp đền quân dương. Nếu không dính liêu, nếu nên đền cầm, nếu nên đắp đền. Rồi trôi theo dòng sông, còn 60 đồng, rồi còn 60, còn 60, còn 60, số gì đây, số gì đây, còn số gì đây, số gì đây, còn số gì đây. Tôi với chàng, hai đứa nguyện yêu nhau, tha thiên từ đây, cho đến ngày chồng đầu. Thề nhau ước, em không đòi nhận cưới, anh cũng tặng em căn hồng từ cành hoa mai. Con số 2, con số 2, con số 2, con số 2, con số 2. Số gì đây, số gì đây, con số gì đây. Con ơi về mau lên, con ơi về đi con. Không khôi ta đốt nhà, con sống ở biệt tâm. 25,
25 25, số gì đây, số gì đây con, số gì đây, số gì đây con, số gì đây, nguyên ương có bạn có đôi, trầm bổng vui tươi như khúc nhạc tình muôn thờ. Nguyên ương đẹp mãi trong lòng người, là thủy chung gắn bó. Nguyên ương đẹp mãi trong lòng ai. 62 62 62 62 62, số gì đây, số gì đây con, số gì đây, số gì đây con, số gì đây, số gì đây con, số gì đây. Ngày xưa Ngô Lan Trúc Nữ sống bên nhau không xa một giờ. Ngày xưa Ngô Lan Trúc Nữ sống bên nhau có ta có người. Tình ta say mê đắm đuối, nhớ âu lo những chuyện chậm lo. Mà sao nay ông trời chia ghẻ mình đổi đứa muôn đời. Đầu sông cuối sông hưng hà, khổ đau những chuyện của mình. Gọi tại sao tình khổ đau nhưng thấu cho trời cao. Còn xô xao, còn xô xao là lầu kinh quá, lầu kinh quá có hồi hộp quá. Mày không kinh nha. Hồi hộp quá, kinh lầu kinh quá, số gì đây, số gì đây, còn số gì đây, số gì đây. Tới anh kêu. Số gì đây, số gì đây, số gì đây, số gì đây, số gì đây. Tôi khổ đau riêng tôi mà ai nào đâu hay biết. Khi đã yêu thương nhau người ta thường hay mơ ước. Mơ ước riêng mai sau tình yêu nên nghĩa thấp tớ. Giờ nàng đành xa tôi, người yêu tôi đã xa tôi rồi. Giờ nàng đành xa tôi, người yêu tôi bỏ tôi một mình. Con số chín, con số chín, con số chín số ra là con mấy, con mấy gì đây, mấy gì đây, con mấy gì đây, mấy gì đây, con mấy gì đây. Rồi tới chị. Số gì đây, số gì đây, số gì đây, có giò lộn không, có giò lộn không, lâu kinh quá, lâu kinh quá, lâu kinh quá, có giò lộn không, lâu kinh quá, số gì đây, số gì đây, con số gì đây, lâu kinh quá, số gì đây, con số gì đây. Trần gian từ giả xuân gối âm cùng tai nghe tháng qua cạn trên trần thằng cơ nó gian cắn lưới hay làm hay khúc. Trời ơi quan nghiệp khoải gây bắn ta phải nền mạng này quá thiêu an dân cung phải khai gõ gàng tận tình. Còn 19, còn 19, còn 19, số gì đây, số gì đây, còn rồi, số kinh. Gì đây, số gì đây. Và có chị mình phan bỏ tấm vé và xe tấm vé, và có mấy chị gái vừa đoạt giải con số 19. Rồi còn số 19 thì em tặng gửi cho anh chị 500.000 để mua đồ ăn nha. À, đọc giải là kinh rồi đó. Dạ, cảm ơn. Em gửi 500.000 của chị Hoa Đinh Minh Mỹ ha. Dạ, để tặng cho chị nha. Dạ, cảm ơn chị Hoa Đinh. Chị Hoa Đinh bên Mỹ ha. Dạ. Để tặng cho hai chồng rồi. Chị ăn nha. Dạ. Nhạc phẩm này xin gửi lại với bà con và chị em, mấy ông cha, mấy bà mẹ. Nhạc phẩm được mang tựa đề nhạc phẩm Tình Là Sợ Tơ. Dữ ha, chơi nhạc dữ không ạ. Sao cự quái chị? Chắc nghe tiếng đàn túm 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 như vậy. Mình có ca này có nhạc nổi nó quen đó. Đúng rồi. Giờ ca mà tiếng khóc không rơi được nói sầu đâu em. Nước mắt không đem là chuỗi ngày ấm êm. Đừng buồn nghe em, đừng sầu nghe em. Tình yêu đẹp nhất khi xa nhau còn bên nhau. Nếu là mai sau mình không còn nhau đây, nếu là mai sau tình cho vào đớn đau. Tiếc nói thêm chi, hãy cố quên đi, hãy cố quên đi bao nhiêu chuyện tình đang mê. Ơi đời là đại dương mênh mông. Tình là sơ tơ long lanh, mà ta là chiếc thuyền con bồn bền. Trên sóng linh đình nếu là mai sau mình không còn bên nhau. Nếu là mai sau tình trôi vào đớn đau. Đừng buồn nghe em, đừng sầu nghe em. Tình yêu là những ngôi sao bèo bèo trong đêm. Tiết mai, tiết mai. Hay không bà? Hay không? Hay ha. Sáng này cho
đứng xa trọng mà đâu đâu sức đây. Không gơi được nói sầu đâu em, nước mắt không đem lại chuối ngày ấm êm. Đừng buồn nghe em, đừng sầu nghe em, tình như đẹp nhất khi xa nhau còn bên nhau. Nếu là mai sau mình không còn nhau đây, nếu là mai sau tình cho vào đớn đau. Đừng buồn nghe em, đừng sầu nghe em, tình yêu là những ngôi sao quay vèo trong đêm. Ôi đời là đại dương mênh mông. Tình là sơ tơ long lanh. Mà ta là chiếc thuyền còn bồng bềnh trên sóng linh đình. Như là mai sau mình không còn nhau đây, như là mai sau tình cho vào đớn đau. Đừng buồn nghe em, đừng sầu nghe em, tình yêu là những ngôi sao vèo vèo trong đêm. Hi. Tình ơi, tình là sơ tơ. Chị can bài ca ca cổ rồi, từ giờ mình ca nhạc không à? Ca cổ rồi. Để mới để. Ca cổ. Thôi được, đừng ca bài đó. Cao ca bài gì á, đừng ca có chữ BD giống được rồi. Đừng ca tiếng chữ BD. Đừng nói chữ BD. Ca chích đoạn á hả? Chị ngồi xuống xét bà chị ca không được, nó khỏi đứng cao cổ mà. Rồi. Kim anh ơi, gì? Trời chưa. Khỏi. Khỏi hả? Để ca khúc qua bản vắng nha. Cho anh chị mình với bà con cô bác chị mình đã thưởng thức nghe qua. Ngồi xuống với mẹ nghe, đi. Nghe bản vắng này là đời cô lụ. Lệ thủy bạch tiết. Kim anh ơi, Kim anh ơi, dị dạng quá đau thương. Mà cứ nở buồn trôi theo dòng nước chảy. Má có ngờ đâu là câu kìa. Chuyện ngay má kìa. Nhớ biết tan hồng còn ngậm ý chiếc tàn cho. Ai đã giết thơ, nói chuyện vu vơ, làm cho mẹ tôi sừng sốt đau lòng. Sao trong thơ đó má gọi là chồng. Con nguyện đương đầu với kẻ bất lương. Chẳng phải đâu con, đó là chuyện trong tớ chính là sự thật. Mấy lâu nay mà không tiện nói cho con nghe, mới sợ là sợ con buồn. Chưa kia má đã có một đời chồng trước về ăn ngơ với ba con. Má ơi, má vừa nhặt qua chuyện cũ mà trước mắt con như dần vũ tới bời. Nhà cao cửa rộng sao con nghe nỗi nhột nhạt trong lòng. Con vừa mừng vừa tui cho má kiếm lại một đứa con. Con sợ là sợ cho gia đình mình nó lên cơn giông bão. Dạ bằng cơn cứ khúc. Dạ hai mẹ con thì ca khúc ra bản vắng nữa. Dạ chích đoạn đó. Dạ khúc ra bản vắng đó. Rồi tiếp anh gửi kìa gì sao nữa không? Tiếp sao nữa, rồi chị ca nữa. Bà nào hay nó hụt đó chị ca. Ca liên khúc đi, liên khúc đi. Liên khúc đi, liên khúc. Nhạc trữ tình gì đó. Nó đẹp nhạc gì đó, liên khúc cứ nhạc sâu xa xôi động lên. Dũng dù quýnh đại đi, xin yêu thương đi. Quýnh đại đi. Chúng đại xin yêu thương đại nha. Bà bè vô bà đại đi, bà như bà bè mẹ đi. Sao giờ? Như là mình giống ca lớn quá nó lắp hết trơn không lắp không nó lắp cái này luôn á. Tại mình ca dàn nhạc gì nó gì nó phải giọng cái giọng của chị là cao mà. Giọng hơi mà hơi chị cao mà nên là cứ thoải mái đi không sao hết á. Thoải mái đi, trời hết lắp đi lên lắp lên đó. Nhảy lên nóc nhà. Nhà thứ dữ luôn.
xuân đã đến bên em. Giáng xuân tuyệt vời, xuân đã đến bên người cùng ta vui xuân. Gặp gỡ khúc dây gặp gỡ, tình yêu bao thương nắng hồng, tình yêu bao thương nồng cháy, mang hạnh phúc cho đời. Hỡi nghe anh yêu, mang hạnh phúc cho đời cùng ta vui xuân. Gặp gỡ phong xe gặp gỡ, tình yêu bao thương nắng hồng, tình yêu bao thương nồng cháy, mang hạnh phúc cho đời. Hỡi nhà anh yêu, mang hạnh phúc cho đời cùng ta vui xuân. Không biết đường vô luôn. Không chỉ mình. Không, chị cứ hát thôi, bình thường thôi, còn ảnh vô. Cứ hát là ảnh đòn à. Cô bác ơi. Chị đại đi. Xuân đã đến bên em. Giáng xuân tuyệt vời, xuân đã đến bên người cùng ta vui xuân. Gặp gỡ khúc xe gặp gỡ, tình yêu bao thương nắng hồng, tình yêu bao thương nồng cháy, mang hạnh phúc cho đời. Nghe anh yêu, mang hạnh phúc cho đời cùng ta vui xuân. Ngồi nhìn chiếc lá rung rơi theo cội nguồn, lá gơi giờ sao anh đến thấy anh em buồn thật buồn, có lúc hờn ghen nhỏ nhòi tiếng nói làm chi, yêu đương và di gian thà gần anh nói tiếng chia tay, thà đừng quen biết để em không buồn đau, thà đừng quen biết làm chi, trong vắng chiều nay lặng trong lòng em, già em ngồi đây chờ ai đợi ai, già trong vòng tay chờ ai đợi ai. Em ơi có bao nhiêu 30 năm cuộc đời, 20 năm đầu sung sướng không bao lâu, 20 năm sau tình yêu ta vời vời, 20 năm cỡ là bao, thế là thế, đời sống không là bao, thế là bao năm sống mà yêu nhau. Em ơi có bao nhiêu 30 năm cuộc đời, tị xa nhau rồi ta biết yêu ai, khi ta yêu nhau tình yêu ta tròn vẹn, 20 năm cỡ là bao. Chiều nay gió đông về, dừng chân trên bến xưa, đời trai gió xuân về thăm cô phương, tìm bao nhớ thương mà sao vẫn vương vấn, sầu đông con đến bao giờ, rồi ngày mai tôi sẽ ra đi phương trời, biết đâu trên đường quạng nẻo tự ly, biết đâu cuộc đời ngày mai đổi thay, mà tôi vẫn còn tiếc nhớ cuộc dậy ban đầu, ngày ngùng bước chân buồn, em đã xa ngang rồi đành thôi nhớ mong, gọi theo gió đông tình yêu giá băng vào nơi của trời nhớ, sầu đông con đến bao giờ. Vô Làm sao biết được hồn tôi sợ lo, tình yêu một cái bay đi, tôi sẽ khóc chia ly, mình tôi đưa đó lại về. Rồi một hôm gió đưa mình chạy cũng hay nhưng mà thôi không một tí nha. Năm phu giờ vượt nữ theo chồng, trời càng buồn mình tôi là bóng, đời mưa gió trong cơn mưa buồn, làm vẫn nhớ gọi thầm tên em. Tôi đưa em sang sông, chiều thu mùa
mưa rơi âm thầm, sợ đấm ướt mái tóc em và đấm ướt mái tóc xanh. Nếu xưa trời không mưa, đường vắng đâu càng vui đưa, chặt lẽ chung một lối về mà ngỡ quay mặt bước đi. Hôm nào em san ngang bàn xe qua hai con thuyền, giờ khúc vui đến tiếng em bằng tiếng pháo vươn gót chân ngày xa xưa, sợ đắm khi buồn hay mưa, nàng đã quay mặt lối về quên cả người trong gió mưa, nàng đã quay mặt lối về quên cả người trong gió mưa.